trên cao, làm lòng ta luôn khát khao. Tình yêu như mộng đẹp nên thơ, làm lòng ta luôn ước mơ. Trái tim em nguyện thề yêu anh, gửi trọn tình yêu đến anh. Dấu yêu anh. Hai ba. Anh trao mà lòng hằng luôn ước ao, tình đôi ta dịu dàng nên thơ, tựa cùng nhau trong giấc mơ. Trái tim em nguyện thề yêu anh, gửi trọn tình yêu đến anh. Dấu yêu ơi gửi đến mai sau. Chẳng đổi thay, tình ta mãi không phai. Dù âu lo, đời nhiều cam go, mình càng yêu nhau say đắm. Nhé anh, yêu em mãi luôn. Nhé anh, yêu em mãi luôn trong đời. Mối tình ta mãi ai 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 ai, và anh sẽ Kim Ngân xin rất là cảm ơn mọi người đã nhìn ít thời gian đến chung vui cùng hai trẻ, và cũng xin một yêu cầu nhỏ là mọi người đều chúc phúc cho hai trẻ sống bên nhau trọn đời và hạnh phúc. Bước chung đời trên lối về. Hôm nay là ngày lễ hành hôn của chúng con, thì con cũng gửi lời cảm ơn rất là to lớn dành cho ba mẹ hai bên đã tổ chức cái buổi lễ long trọng ngày hôm nay dành cho chúng con. Thì hôn nhân này là do chúng con tự lựa chọn và đến với nhau, cho nên từ nay chúng con xin hứa sẽ lúc nào cũng yêu thương, san sẻ, thông cảm và thấu hiểu cho nhau. Con cảm ơn ba mẹ. Trước hết thì xin cảm ơn ba mẹ đã tạo điều kiện tổ chức cái tiệc cưới cho hai chúng con, và được sự đồng ý của ba mẹ thì hai chúng con đã đến với nhau và nên duyên trăm năm. Và thứ hai, con xin cảm ơn tất cả các quan khách, anh chị, cô chú
đã đến đây chung vui. Thật sự thì rất là vui. Và cuối cùng thì xin hứa là sẽ lo lắng chăm sóc cho vợ được một cuộc sống rất là, phải gọi là hạnh phúc, không làm cho vợ là buồn phiền hay là gì hết, dạng sự thành công. Nhưng mà hứa nhiều quá cũng không được gì, nhưng mà mình làm thì mình khỏi hứa ha, khỏi hứa nha em.